Kính thưa quý bà và anh chị em rất thân mến, tôi đang tới thăm một trung tâm tình thương của một chi nhánh của Hội dòng Bác Ái giáo phận Vinh. Thì bên tay phải của tôi là một vị trưởng. Giờ đây tôi trao đổi vị trưởng để cho quý vị biết cái sinh hoạt của các chị em dòng Bác Ái giáo phận Vinh, mục vụ của các chị em như thế nào và đang nuôi dưỡng hoàn cảnh những bệnh tật bất hạnh như thế nào. Kính thưa dì cho chúng con biết được là dì tên gì đi? Dạ thưa cha, con là Teresa Maria Teresa Phạm Thị Vinh Ngãi. Dạ thưa Ngãi hả? Dạ vâng. Sao mà thấy sơ có vẻ thiếu chiều cao không? Dạ thưa cha, cảm ơn Chúa giúp con luôn. Các bé mà có tài mà mấy sơ kia ăn hiếp sơ không? Dạ Không dám ăn hiếp. Nhìn thấy từ đầu sơ có hai thứ tóc mà chắc không dám ăn hiếp. Thưa sơ, chúng con có nghe tin là sơ đang chăm sóc một số hoàn cảnh rất là tang thương, như là các chị em lầm lỡ và sinh ra những thai nhi như thế này, phải không sơ? Dạ phải. Sơ kể cho chúng con biết mục vụ của sơ và hội dòng ở địa phương này làm những mục vụ gì sơ? Dạ thưa cha là chính mục vụ ở chỗ này là chúng con là tiếp xúc đón nhận tất cả người trẻ thương một cô lửa bước, những cái cô lửa bầu lửa bước và những bà già neo đơn, nói chung ai neo đơn tàn tật chúng con nhận tất cả để chúng con bảo đảm nuôi dưỡng, bảo đảm chị em từ túc làm lấy và nuôi dưỡng chẳng chưa có ai gì. Còn mục vụ chúng con giúp đó là 6 chị em dạy dầu lý quanh năm và chính bản thân con là dạy tân phòng hôn nhân quanh năm. Rồi là bao nhiêu việc gì trong thành đường của giáo xứ chúng con phục vụ đầy đủ cho anh chị. Tiền chúng con xuất ra mua bánh lễ, tiền chúng con xuất ra mua hoa đến, chúng con nuôi tuổi để quẹt nhà thơ đáng tải trong xứ trong vùng chúng con phục vụ tất cả. Chị giáo sư thì tham dự cả quý vị thôi, còn chúng con phải cha làm quản lý, còn chúng con phục vụ tất cả. Kính thưa anh chị em rất thân mến, quý vị nghe sơ Ngãi trình bày không? Tất cả các chị em sống trong cộng đoàn Bác Ái giáo phận Vinh này là không những mục vụ nuôi dưỡng các chị em lầm lỡ, tức là các chị em mang thai đó quý vị, các chị em lầm lỡ. Mà quý vị biết tệ nạn của xã hội ngày hôm nay đó là tệ nạn phá thai, là một cái tệ nạn khủng khiếp, một cái tội ác và một cái tội giết người nữa. Và cái đó là được công khai, giáo hội và xã hội chúng ta cũng không thể nào chấp nhận được. Nhưng nhiều anh chị em trong hoàn cảnh tang thương, tức là tuy là một vợ chồng sống với nhau cũng có thể làm lỡ, đó là hoàn cảnh rất là nhiều xảy ra và tôi cũng đang nuôi giống như sơ Ngãi đây. Cho nên chị em của chúng tôi cũng một linh đạo tinh thần giống như nhau. Thì ở trong nhà tình thương này quý vị thấy có nhiều các chị em lầm lỡ đến sanh để dưỡng thai, để rồi đi chỗ khác, rồi để con lại như thế này. Quý vị thấy không? Một lính này bên tay trái của tôi đang chỉ là một lính, 2 lính, 3 lính, 4 lính, 5 lính. Sao số lính? Sao lính? Phải đây, cái này phải. 5 lính quý vị thấy không? 5 lính. Mà đây là lính sinh đôi rồi quý vị, đây là sinh đôi. Quý vị thấy đẹp không? Sinh đôi. Quý vị cứ nghĩ đi. Quý vị nhìn lại con người của mình, nếu mình là những con người không cha không mẹ, quý vị nghĩ là như thế nào anh chị em? Tôi nghĩ thấy rất là bất hạnh. Đó, quý vị thấy không? Và đây là những hình ảnh của Thiên Chúa tạo dựng nên con người. Quý vị luôn luôn nhớ, đây là hình ảnh cao đẹp nhất mà Thiên Chúa tạo dựng nên con người. Đó. Mà các sơ đã cưu mang các chị em, và các chị em đã sinh ra và đã lành mạnh. Đó. Và các em bé đã chào đời. Quý vị thấy không? Em nào cũng đẹp hết. Quý vị thấy không? Yes, vỗ tay đi mấy con, vỗ tay đi. Yes. Em nhỏ mà vỗ tay là nín liền à. Đó. Thì thưa sơ, con rất là phục tinh thần bác ái của hội dòng, của các sơ đã tận tình giúp đỡ cho các chị em cơ nhỡ có nơi nương tựa dựa đầu, để mà sưởi ấm tâm hồn họ, để họ trong thời gian dưỡng thai không có tình trạng đi vào tình trạng mà bi đát là phá thai, rồi có thể tự tử nữa, hiểu không? Đó. Thì bây giờ sơ đã làm việc bác ái quá cao độ, đã cho nhiều em bé đã chào đời được lành mạnh như thế này, không phải là bị tàn tật hoặc là mù câm điếc như con nhìn thấy các em như thế này là quá dễ thương. Thì chúc mừng các sơ, mong là các sơ vươn lên trong cuộc sống ha. Đó, thì quý vị biết các sơ không những là chăm sóc các chị em lầm lỡ hoặc là các thai nhi mới chào đời như thế này, mà các sơ còn một vụ cả giáo xứ nữa. Đó. Thì thưa sơ, đây là của ít lòng nhiều hen. Thì ở đây gồm có 2 tàn gạo, có 10 hộp sữa như thế này. Thì con cũng mong rằng mấy sơ dùng sữa này để cho em bé chứ không phải cho người lớn nữa hen. Mong rằng các sơ đừng bú hen. Tại vì nhiều lúc các sơ cho em bé mà các sơ cứ bú nhiều hơn là chết. Đó. Cho nên hết sức là cẩn thận.
Quý vị thấy không? Nhiều lúc các sơ đói quá, các sơ 4 miếng là hết phần của các em ngay. Nhiều lúc các sơ ăn đồ ngon quá, các sơ nói là ăn giùm cho bé mà thật sự các sơ ăn không à. Đây là sữa, 10 lon sữa hen. Và đây 10 hộp thuốc cảm ho sốt chắc các sơ đành hơn con ha. Thì của ít Long Diều mong sơ nhận lấy hen. Dạ con xin chân thành cảm ơn cha và cảm ơn tất cả các vị ân nhân đã giúp và cộng tác với chúng con để tạo hạnh phúc cho người và để xin được tôn vinh. Chúng con rất vui mừng và bản thân con đỡ lo đi một phần. Được từng ly gạo là con đỡ lo vì năm nay con làm với nhà tình thương đó cho khuyết tật và mồ côi và lừa bước cho người ta ở thân ra khỏi chung với chị em để cho hợp luật và là hợp vệ sinh thì con thiếu bất cả nên như chúng cha đã với các vị ân nhân đã quan tâm và đời cộng tác trước đời chúng con để tạo hình cho người. Con xin chân thành cảm ơn và xin cha cho con gửi lời cảm ơn đến những tấm lòng vàng đã giúp con. Dạ, quý vị thấy không? Sơ về trên đại diện mới nói là cảm ơn tấm lòng vàng của quý vị. Thì tôi cũng hết sức là cảm ơn quý vị, bởi vì chính bản thân tôi cũng giống như sơ ở đây. Các sơ ở đây chúng tôi không có làm lao động để mà tìm ra đồng tiền để mà nuôi dưỡng các bà bầu cũng như là các anh thai nhi, mà chúng tôi luôn luôn chạy nhờ vào sức sống của lời Chúa, của những gì quý vị coi trong bản đĩa này, để quý vị cảm thấy rằng mình là những người hạnh phúc. Rồi từ đó chúng tôi khao khát quý vị chia sẻ đến tất cả những người bất hạnh hơn chúng ta. Quý vị thấy không? Các sơ mà cứu được những em bé này là quý vị cảm thấy rất là tài. Còn xây biết bao nhiêu mấy tầng lầu rồi sơ. Thật sự như vậy, một em bé thôi còn ngon hơn xây biết bao nhiêu tầng lầu vật chất của cả thế gian. Cho nên bước sang năm mới ha, 2010 chúc các sơ này ha được sức khỏe, bình an và tràn đầy ơn Chúa luôn luôn phục vụ cho các em. Thật sự đời tu á, con nghĩ là diễm phúc là một hồng ân vĩ đại lớn lao vô cùng. Các sơ nghe không? Con này không có bị điếc, nó nghe. Cho nên cho nên mong rằng các sơ đã nghe, mong rằng các sơ vươn lên ha. Đi tu là một hồng ân vĩ đại, mà trong hồng ân đó Thiên Chúa sẽ còn thử thách các sơ nhiều, hiểu không? Giống như Chúa Giêsu trên thập giá thôi ha. Và cứ vươn lên, đừng sợ, không bao giờ là sợ hết ha. Cái này mình bà mang túi sách chay đó. Rồi mới lôi về ha. Ok, rồi chúc mọi người vui vẻ ha. Việt Nam và hạnh phúc. Ok. Rồi lát nữa tôi sẽ giới thiệu cho quý vị là hình ảnh của các em nằm trên giường một cách tự nhiên và sinh hoạt bình thường như thế nào. Một lần nữa xin hết lòng cảm ơn chị em. Cô chúc mọi người vui vẻ ha. Rồi. Đây là một căn phòng của nhiều phòng khác mà các sơ đang nuôi dưỡng các chị em trong tình trạng lầm lỡ, mang thai cơ nhỡ mà không có chỗ nương tựa, không có chỗ mà ai mà che thân. Bởi vì quý vị phải hiểu, những chị em đi đến tình trạng phá thai là gia đình họ không chấp nhận, làng xóm của họ không chấp nhận, nhiều lúc cả giáo xứ của họ không chấp nhận, cho nên họ lúc nào cũng tránh né và trốn tránh. Và trong cái tránh né và trốn tránh đó, họ sẽ đi đến tình trạng phá thai rất là dễ dàng. Cho nên nhờ hồng phúc của các sơ cũng giống như tôi cũng có một cái trung tâm riêng để mà giúp đỡ cho các chị em cơ nhỡ. Và quý vị thấy các em như thế này nè, quý vị thấy không thương sao được. Thưa con tên gì? Con tên Hà. Con giúp việc các em như thế này nè, các bà bầu cơ nhỡ có thấy sao, vui không? Rồi trong môi trường tu của con á, cha biết rằng cái môi trường này là môi trường bất hạnh nhất, tức là các chị em cơ nhỡ mà Thiên Chúa đã dùng các sơ để cho các em được sinh ra và chào đời như thế này, là một hình ảnh đẹp đẽ mà Thiên Chúa tạo cho nên con người. Sơ cảm thấy hạnh phúc không? Con thấy hạnh phúc hơn vì đã sống ở đây và làm cho môi trường ở đây. Kính thưa anh chị em rất thân mến, quý vị thấy không? Quý vị nhìn hình ảnh cao đẹp đó mà Thiên Chúa tạo cho nên con người, cho nên quý vị cố gắng cộng tác với các sơ. Thì như sơ phụ trách sơ gái hồi nãy nói trình bày với quý vị, tôi mong rằng quý vị xem những hình ảnh này, quý vị có thể trực tiếp hoặc là giúp đỡ cho các sơ, để các sơ có thể có kinh phí để giúp đỡ cho biết bao nhiêu hoàn cảnh bất hạnh hơn chúng ta. Mong rằng qua những hình ảnh băng đĩa này, Thiên Chúa sẽ đánh động quý vị và quý vị chia cơm xẻ áo đến cho những người còn bất hạnh khổ cực hơn chúng ta. Xin hết lòng cảm ơn quý vị. Quý vị thấy không, thấy em bé này đang ngủ đã chưa? Em này ở Vũng Tàu chứ. Trong Vũng Tàu à? Được 6 tuần con nuôi đây. Quý vị thấy không? Sinh ra 6 tuần rồi, sơ mang về đây. Mà con mang cả mẹ với được để làm khai sinh em. Tốt quá ha.
Còn em này? Dạ em này đi mẹ nó con nuôi 2 tháng. Dạ. Đây là sinh ra đưa đi tạm vệ sinh. Dạ. Đây là con bông em nuôi con mẹ đưa về nhà một tuần. Dạ. Cho một sơ ra ngoài gia đình mẹ phục vụ. Tốt quá. Dạ, bắt thuốc cho mẹ uống có cái sữa. Đây là xong rồi con nuôi con. Tốt quá. Mà hôm vừa rồi đi 2 cá phải mổ. Dạ. Một cá con trai mổ, bây giờ cô ấy là biết là mình mổ này trông được cho nên phải đưa con nuôi. Dạ. Còn một cá nữa thì mẹ nó đi lên con bé đó mình cho con người ở ngoài Hà Nam không Dạ. có. Dạ. Họ người để nhau cha với chứ cô có. Dạ. Bây giờ là chỉ tổng thiểu đến một xin có phải cho để tạo những cho họ. Còn ngày hôm qua cha cũng cho một em bé 6 tháng Dạ. mà không phải là 10 kg hoặc là 11 kg mà hai vợ chồng 28 năm không có con. Dạ. Cha mới cho hôm qua. Dạ. Thì kính thưa quý vị, Sơ Ngãi cũng giống như tôi thôi, cũng là một tinh thần giống như nhau, giúp đỡ và bảo vệ sự sống của con người, nhất là các thai nhi nằm trong bụng mẹ. Chúng ta cũng vậy, được Thiên Chúa tài dựng nên từ trong bụng mẹ thì chúng ta phải bảo vệ cho tất cả biết bao nhiêu người trong cái tình trạng có tư tưởng hoặc là bằng hành động muốn phá thai. Và anh chị em biết những em bé này chào đời chúng tôi nuôi rất là kỳ lưỡng từ A tới Z, lo tất cả mọi thứ và đồng thời giúp cho nhiều vợ chồng nhiều năm không có con, giống như Sơ nói 2 ông bà già không có con. Và hồi hôm qua tôi cũng cho một cặp vợ chồng 28 năm không có con. Đó là thứ nhất là tạo hạnh phúc vợ chồng cho họ, để cho họ hạnh phúc. Cái thứ hai là em bé được nuôi dưỡng bằng một cặp vợ chồng thì em bé đó sẽ có sức sống nhiều hơn. Cha mẹ sẽ dùng tất cả mọi nghị lực, kể cả tiền tài danh vọng của mình để nuôi em bé lớn lên và khôn ngoan. Thậm chí nhiều lúc tôi nghĩ rằng những vợ chồng đó nuôi em bé còn giỏi hơn tôi, còn giỏi hơn các Sơ nữa. Cho nên chúng tôi phải tạo cơ hội để mà cho các chị em lầm lỡ có một cái trung tâm, có một cái ngôi nhà, có một cái tình thương, tràn đầy tình thương của Thiên Chúa, luôn luôn yêu thương các chị em, và từ đó các em trở thành sức sống cho mọi người. Quý vị thấy không? Các em trở thành sức sống cho mọi người, thật sự là vậy. Biết bao nhiêu cặp vợ chồng không có con thì lúc đó các em cảm thấy là những người có giá trị. Cho nên tôi cầu mong quý vị xem những hình ảnh này, Thiên Chúa sẽ đánh động quý vị, thương giúp dùm cho các Sơ và giúp dùm cho biết bao nhiêu người còn thiếu thốn hơn chúng ta. Một lần nữa xin cảm ơn, và cha rất là phục các Sơ, thật sự như vậy, rất là thương các Sơ nhiều, bởi vì các Sơ hy sinh cả cuộc đời mình phục vụ cho Thiên Chúa qua giáo hội. Mà trong cái môi trường cả đồng truyền giáo thì những môi trường này là có thể nói rằng một trong những môi trường bất hạnh trong xã hội. Đó là các chị em lầm lỡ. Cầu chúc các Sơ khỏe hen, và bình an hạnh phúc trong đời sống thần hiến để phục vụ cho giáo hội. Dạ, con cảm ơn cha. Từ cha hôm qua con cho em bé rồi đó, về họ ăn 10 mâm. 10 mâm. Dạ, rồi có cho Sơ mâm nào không? Dạ không. Chú cho, chú thưởng, chú thưởng. Cả làng cả xứ đến chúc mừng. Chúc mừng. Dạ, mừng lắm. Em bé trên cuối là cuối. Vậy hả? Dạ, mừng có 6 tháng mà được rồi. Vậy hả? Được rồi. Còn Sơ biết cái em bé mà con cho hoàn cảnh như thế nào không? Tức là ông chồng là một người bị bệnh, tức là vợ là người lao động chính, bị bệnh. Con có cho một em bé mới chào đời khoảng chừng 2 tháng, lành mạnh. Mà khi đem về em bé đã lớn lên khoảng chừng 6 tháng, em trở thành một người khuyết tật, tức là đầu to, đít nhỏ, chân nhỏ, trở thành khuyết tật. Mà khi mà đem về đó, người chồng đó cứ ôm em bé suốt ngày thôi, tại vì người chồng bị bệnh mà, ôm bé suốt ngày. Và tự nhiên người chồng lành bệnh thiệt mà. Rồi người em bé bị chết, rồi người chồng cứ khóc suốt ngày, rồi người chồng trở lại bệnh, rồi hôm qua cho một linh khác. Rồi tự nhiên là có vẻ tăng cường sức sống, cảm thấy mình giảm bớt cái sự đau khổ. Tạo hạnh phúc cho họ đấy. Vậy là mong rằng các Sơ luôn luôn như vậy ha. Dạ, con sẵn sàng. Các Sơ quá giỏi, cảm ơn các con nhiều lắm. Ok, vỗ tay các Sơ đi, vỗ tay các Sơ.